Trong video này, tôi sẽ tiết lộ một chiến lược thanh khoản mạnh mẽ có thể tạo ra lợi nhuận $500 mỗi ngày. Phần tốt nhất, bạn không cần một vốn khởi đầu lớn cho việc này để làm việc và đó là chiến lược chính xác được sử dụng bởi các nhà giao dịch chuyên nghiệp. Tuy nhiên, tôi đang phá vỡ nó đơn giản đến mức bất kỳ ai, thậm chí cả. Vì vậy, nếu bạn muốn tìm hiểu chiến lược mà các nhà giao dịch chuyên nghiệp thực sự sử dụng, thì đây là nó. Vì vậy, chiến lược xoay quanh một khái niệm chính, thanh khoản. Nhưng chính xác là thanh khoản là gì? Nói một cách đơn giản, chúng là những lĩnh vực mà các đơn. Hãy phá vỡ điều này với một ví dụ thực tế. Hãy tưởng tượng bạn đang nhìn vào một biểu đồ và quyết định đặt hàng mua ở một mức giá nhất. Những gì bạn thực sự làm ở đây là cung cấp thanh khoản cho thị trường ở mức giá đó. Về cơ bản, bạn đang nói với thị trường: hey, tôi sẵn sàng mua với giá. Nguyên tắc tương tự được áp dụng khi bạn đặt hàng bán. Về cơ bản bạn đang, này, tôi sẵn sàng bán với giá chính xác này. Điều này cũng tạo ra thanh khoản ở cấp độ đó. Ở hầu hết các thị trường, thanh khoản có mặt ở mọi mức giá, bởi vì hàng triệu giao dịch liên tục đặt hàng với giá khác nhau. Đây có thể là các nhà giao dịch bán lẻ, ngân hàng lớn hoặc tổ chức tài chính. Vì vậy, tại bất kỳ mức giá nào, luôn có một người tham gia thị trường sẵn sàng mua, và luôn có một người tham gia thị trường sẵn sàng bán. Đó là toàn bộ khái niệm về thanh khoản, và đó là trường di chuyển mỗi ngày. Tuy nhiên, có một số mức giá nhất định có nhiều thanh khoản hơn các mức khác. Ví dụ, giả sử có một mức hỗ trợ trên biểu đồ nơi giá trả 2, khi giá đến mức đó một lần nữa, bạn nghĩ rằng hầu hết các nhà giao dịch sẽ làm gì khi họ thấy thiết lập này? Họ sẽ mong đợi một sự nảy khác trợ và đặt điểm dừng của họ ngay bên dưới nó. Nếu họ thận trọng hơn, họ có thể đặt nó, tránh dừng lại dễ dàng. Bây giờ, có lẽ bạn đã trải nghiệm điều này trước đây. Thay vì này, thông qua hỗ trợ, chỉ đủ để kích hoạt điểm dừng, chỉ để nó đảo ngược và quay lại cao hơn. Bạn đang tự hỏi tại sao thiết lập thất bại. Lý do điều này xảy ra là vì các nhà giao dịch nghiệp, những người có nhiều vốn, cố tình nhắm mục tiêu thanh khoản nghỉ ngơi dưới sự hỗ trợ đó. Họ biết rằng rất nhiều nhà giao dịch bán lẻ đang xem cùng một mô hình và đang đặt các khoản lỗ trong cùng một khu vực. Điều này tạo ra rất nhiều thanh khoản trong khu vực đó. Vì vậy, bằng cách những tổn thất dừng lại, họ hấp thụ tính thanh khoản cần thiết để lấp đầy các vị trí dài của chính họ. Đó là lý do tại sao bạn thường thấy giá bớt qua một mức độ trà trước khi đảo ngược. Và tôi sẽ dạy bạn cách tham gia 1% các nhà giao dịch tận dụng điều này. Vì vậy, bạn không kết thúc như 99% và chỉ để bạn biết, chiến lược này hoạt động tốt nhất trên các khung thời gian thấp hơn, như 5 đến 10 thù lao. Và nó có thể được sử dụng trên bất kỳ tài sản. Cho dù đó là 4 lần tiền điện. Vì vậy, trước tiên, để đơn giản hóa mọi thứ, tôi sẽ chia chiến lược thành 4 bước đơn giản mà bạn có thể làm theo. Hãy nhớ rằng tất cả các bước này được kết nối với nhau, nghĩa là nếu bạn bỏ qua số chúng, bạn không thể tiến hành bước tiếp theo. Vì vậy, hãy bắt đầu. Bước 1 là gọi là sự phá vỡ cấu trúc về giá. Để làm điều này, trước tiên chúng ta cần hiểu các xu hướng thực sự hình thành như thế nào. Vì vậy, tất cả chúng ta đều biết có hai loại xu hướng trên thị trường, xu hướng và xu. Ví dụ, hãy lấy một xu hướng tăng. Trong một xu hướng tăng, các thị trường, thay vào đó, nó di chuyển một cách có cấu trúc, hình thành cái được gọi là cao hơn và mức. Mặt khác, trong một xu hướng giảm, cấu trúc bạn sẽ tìm thấy là giá hình thành mức cao thấp hơn và mức thấp hơn. Bây giờ trong một cấu trúc xu hướng tăng, bất cứ khi nào mức cao trước đó bị phá vỡ và giá tạo thành một mức cao mới, đó là những gì chúng ta gọi là một sự phá vỡ cấu trúc. Tương tự, trong bất cứ khi nào mức thấp trước đó bị hỏng và giá tạo thành một mức thấp mới, đó cũng được gọi là sự phá vỡ cấu trúc. Bây giờ bạn có một ý tưởng về sự phá vỡ cấu trúc là gì? Chúng ta hãy xem một sự. Trong biểu đồ này, chúng ta có thể thấy rằng giá đang hình thành mức cao hơn và mức thấp cao hơn, cho thấy xu hướng tăng. Để tìm ra sự phá vỡ cấu trúc, chúng tôi chỉ cần nhìn vào thời điểm giá đã phá vỡ trên trước đó và hình thành mức cao hơn, ngay tại đây. Vì vậy, điều này trở thành sự phá vỡ cấu trúc của chúng. Bây giờ điều quan trọng là bạn phải chờ một ngọn nến thực sự đóng lại trên mức cao trước đó cho tài khoản của nó như một sự phá vỡ cấu trúc. Vì vậy, một mình viết không được tính. Khi trúc được xác định, chúng ta có thể chuyển sang bước 2, đó là xác định một vùng cung hoặc cầu. Đây là những lĩnh vực mà đơn đặt hàng mua hoặc bán lớn được đặt trên thị trường, gây ra một động thái mạnh về giá. Cách dễ nhất để tìm thấy các khu vực này là đầu tiên phát hiện ra sự phá vỡ cấu trúc. Sau đó, nhìn vào điểm bắt đầu trước khi di chuyển giá mạnh, dẫn đến sự phá vỡ cấu trúc đó. Khu vực đúng, trước khi di chuyển sắc nét lên trên được gọi là khu vực nhu cầu. Tương tự, trong một xu hướng giảm, khu vực ngay trước khi sự sụt giảm mạnh dẫn đến sự phá vỡ cấu trúc đó được gọi là khu vực cung cấp. Quay trở lại ví dụ ban đầu của chúng tôi, vì chúng tôi đã xác định được sự phá vỡ cấu trúc, việc tìm kiếm vùng nhu cầu trở nên dễ dàng hơn. Chúng tôi nhìn vào khu vực ngay trước khi di chuyển sắc nét đến sự phá vỡ cấu trúc đó. Trong trường hợp này, price bắt đầu bước đi mạnh mẽ của nó vào thời điểm này. Để đánh dấu vùng nhu cầu, hãy làm nổi bật ngọn nến cuối cùng ngay trước khi di chuyển sắc nét đó, hãy sử dụng công cụ hình chữ nhật để vẽ một vùng từ nến thấp đến cao. Khu vực được đánh dấu này trở thành khu vực nhu cầu của chúng tôi. Bây giờ chúng tôi đã xác định được một vùng nhu cầu. Chúng tôi chuyển sang bước 3, đó là tìm mức thanh khoản, và đây là bước quan trọng nhất trong toàn bộ chiến lược. Nói một cách đơn giản, mức độ
Thanh khoản là những khu vực có rất nhiều lệnh dừng mất. Ví dụ về mức độ thanh khoản là đáy đôi, đáy ba hoặc thậm chí nhiều sự từ chối từ cùng một cấp. Điểm là, khi một cấp độ có vẻ quá rõ ràng cho một cú nảy. Rất nhiều thương nhân vào các vị trí dài ở đó và thường đặt điểm của họ ngay dưới nó. Điều này gây ra sự tích tụ thanh khoản dưới mức đó, trở thành mục tiêu cuộc săn lùng. Vì vậy, những gì chúng tôi đang cố gắng tìm thấy là bất kỳ loại thanh khoản nào nằm trên khu vực nhu cầu của chúng tôi. Những gì thường xảy ra là giá sẽ bị phá vỡ dưới mức đó, quét thanh bên dưới nó và sau đó bật ra khỏi khu vực nhu cầu của chúng tôi. Sự nảy này trở thành cơ hội lớn của chúng tôi. Logic tương tự được áp dụng trong một cấu trúc giảm giá. Những gì chúng tôi đang tìm kiếm là một mức thanh khoản nằm dưới khu vực cung cấp của chúng tôi. Điều thường xảy ra là giá sẽ vượt quá mức đó, quét thanh khoản phía trên nó, và sau đó từ chối khu vực cung cấp. Và sự từ chối thành cơ hội ngắn ngủi của chúng tôi. Bây giờ trở lại ví dụ ban đầu của chúng tôi, vì chúng tôi đã đánh dấu vùng nhu cầu của chúng tôi, bước tiếp theo là tìm mức thanh khoản ngồi trên nó. Và ở đây, chúng ta có thể thấy rằng giá đó đã hình thành một đáy đôi, từ chối cùng một cấp 2 lần, điều này tạo ra một nhóm thanh khoản dưới mức đó. Khi mức độ thanh khoản được xác định, chúng tôi chuyển sang bước cuối cùng, đang tham gia giao dịch. Bước vào giao dịch với chiến lược này là đơn giản. Chúng tôi đặt một giới hạn theo thứ tự đỉnh của khu vực nhu cầu. Đặt một điểm dừng lại một chút bên dưới khu vực và đặt lợi nhuận ở 2 lần khoảng cách dừng của bạn. Hoặc nếu bạn muốn tích cực hơn, bạn có thể nhắm mục tiêu các mức cao trước đó là lợi nhuận của bạn. Bây giờ, một đơn đặt hàng giới hạn có nghĩa là bạn không tham gia giao dịch với, thay vào đó, bạn đang tham gia với giá nhập cảnh mong muốn của mình, mục tiêu lợi nhuận. Bằng cách này, bạn không phải ngồi trước bảng xếp hạng của bạn cả ngày, đơn giản chỉ cần đặt một thứ tự giới hạn và để giá di chuyển. Trong ví dụ này, price thực sự dưới mức thanh khoản, bước vào mục nhập của chúng tôi và sau đó đảo ngược lại, đạt được mục tiêu lợi nhuận của chúng tôi. Bây giờ, chiến lược này có vẻ khó khăn lúc đầu, vì nhiều điều kiện cần phải đến với nhau để nó hoạt động. Nhưng nó thực sự chỉ là về việc phát hiện ra một vài quy tắc chính, hình thành gần khu vực cung hoặc cầu. Nó không khác gì cố gắng phát hiện ra một mẫu biểu. Ví dụ, trong một mẫu hình tam giác, bạn không cố gắng tìm ra phong trào giá chính xác này, bởi vì giá không di chuyển như thế này trong một biểu đồ thực sự. Thay vào đó, bạn đang vào các quy tắc tạo nên mẫu, trong trường hợp này là các dòng xu hướng hội tụ. Nó giống nhau với chiến lược thanh khoản của chúng tôi. Đừng cố gắng tìm chuyển động giá chính xác này trên biểu đồ. Thay vào đó, hãy tập trung vào các quy tắc chính tạo nên mô hình, hình thành phản chiếu một vùng cung hoặc cầu. Đó là lý do tại sao điều quan trọng là các quy tắc này và không chỉ ghi nhớ trình tự giá. Bây giờ chúng ta hãy. Vì vậy, một lần nữa, bước đầu tiên là tìm ra một sự phá vỡ cấu trúc. Nhìn vào biểu đồ, có thể thấy rằng giá đang hình thành mức cao thấp hơn và mức thấp thấp hơn, cho thấy một xu hướng giảm rõ ràng. Và ngay tại đây, chúng ta có thể phát hiện ra một sự phá vỡ cấu trúc khi giá giảm, tạo thành một mức thấp mới thấp. Chúng ta cũng có thể phát hiện ra một sự phá vỡ cấu trúc khác ở đây. Khi giá phá vỡ mức thấp trước đó. Khi sự phá vỡ cấu trúc được xác định, chúng ta có thể chuyển sang bước 2, là xác định vùng cung hoặc cầu. Vì đây là một xu hướng giảm, chúng tôi sẽ tìm kiếm một khu vực cung. Để làm điều đó, chúng tôi thực hiện sự phá vỡ cấu trúc gần đây nhất. Sau đó, nhìn vào điểm trước khi biểu đồ di chuyển xuống dẫn đến sự phá vỡ cấu trúc đó. Trong trường hợp này, nó ở, vì vậy, chúng tôi đánh dấu khu vực cung của chúng tôi. Tiếp theo, chúng tôi chuyển sang bước 3, đó bên dưới khu vực cung cấp đó. Ở đây, chúng ta có thể thấy nhiều rít từ chối cấp độ này, làm cho nó trở thành một khu vực thanh khoản. Điều này làm cho nó là một mục tiêu cho một sự quét thanh khoản. Vì vậy, bây giờ chúng tôi cung cấp với mức thanh khoản ngồi ngay bên dưới nó, làm cho đây là một mô hình thanh khoản hợp lệ. Bây giờ chúng ta có thể chuyển sang bước 4, bước cuối cùng, đang tham gia vào giao dịch. Vì đây là một xu hướng cách rút ngắn thị trường, có nghĩa là chúng tôi kiếm được lợi nhuận nếu giá giảm. Đối với mục nhập, đặt hàng ở dưới cùng của vùng cung cấp. Đặt điểm dừng một chút so với nó và đặt mục tiêu lợi nhuận ở mức thấp trước đó. Sau đó, chỉ cần để thương mại chạy. Trong ví dụ này, giá quét mức được mục nhập của chúng tôi tại khu vực cung cấp, và sau đó từ chối xuống đối với lợi nhuận của chúng tôi. Vì vậy, đây là một trong những chiến lược mạnh mẽ nhất mà bạn có thể học và chính xác đã giúp được $500 mỗi ngày chỉ bằng cách tìm ra cái này được thiết lập hàng ngày trên các khung thời gian thấp hơn, như biểu đồ 5 hoặc 15 phút. Phần tốt nhất. Nó hoạt động trên bất kỳ tài sản, điện tử hoặc thị trường chứng khoán. Bây giờ, thanh khoản được thiết lập bởi chỉ cho thấy bạn chỉ là phiên bản cơ bản của chiến lược. Ngoài ra còn có một thiết lập nâng cao hơn và biết điều này có thể giúp bạn nhiều hơn, tiêu của bạn là đạt được $500 mỗi ngày. Vì vậy, chúng ta hãy đi sâu vào điều đó ngay bây giờ. Lập này hoạt động đầu tiên, giống như trong phiên bản cơ bản, chúng tôi bắt đầu bằng cách xác định sự phá vỡ cấu trúc. Điều này cho phép chúng tôi đánh dấu một khu vực cung hoặc cầu bằng cách xem xét di chuyển biểu đồ ban đầu dẫn. Đến sự khác biệt chính trong thiết lập nâng cao này nằm ở cấp độ thanh khoản. Thay vì là một mô hình từ chối điển hình, như đáy đôi hoặc đáy ba, thanh khoản được hình thành bởi một vùng nhu cầu khác thay vào đó, được tạo ra từ một cấu trúc phá vỡ thứ hai. Tuy nhiên, khu vực thứ hai này phải là một khu vực nhu cầu nhỏ, hơi khác so với khu vực chính được tìm thấy bên dưới nó.
Vậy làm thế nào để chúng ta biết một khu vực cung hoặc cầu được coi là chính hay phụ? Đơn giản. Chúng tôi nhìn vào sự phá vỡ của cấu trúc hình thành sau. Nếu sự phá vỡ lớn rõ ràng, thì đó là một khu vực lớn. Nếu nó đến từ một động thái nhỏ, ngắn hạn, thì đó là một khu vực. Đối với chiến lược này, thiết lập lý tưởng là khi chúng ta có một khu vực nhu cầu nhỏ, ngồi ngay trên một khu vực nhu cầu lớn. Vùng nhỏ đó trở thành mức thanh khoản của chúng tôi và chúng tôi tìm cách nhập một giao dịch dài khi giá quét thanh khoản ra khỏi khu vực nhỏ đó và bật ra khỏi khu vực chính ngay bên dưới nó. Vì vậy, chúng ta hãy xem một ví dụ. Trong biểu đồ này, chúng ta có thể thấy rằng giá đang hình thành mức cao và mức thấp cao hơn, rõ ràng trong một xu hướng tăng. Ngay tại đây, chúng ta thấy một sự phá vỡ cấu trúc, là chúng ta có thể rút ra vùng nhu cầu của mình ở bước đầu tiên trước khi nghĩ đó, ngay tại đây. Bây giờ nếu chúng ta nhìn gần hơn, chúng ta cũng có thể phát hiện ra một sự phá vỡ cấu trúc khác ngay phía trên, nghĩa là chúng ta có thể vẽ một vùng nhu cầu khác trước khi di chuyển ban đầu dẫn đến sự phá vỡ đó. Vì sự phá vỡ giá nhỏ, chúng tôi phân loại khu vực là khu vực nhu cầu nhỏ. Trong khi đó, khu vực dưới đây được hình thành đu giá lớn, làm cho nó trở thành một khu vực nhu cầu lớn. Vì vậy, bây giờ chúng tôi có thiết lập lý tưởng của chúng tôi, một khu vực nhu cầu nhỏ ngồi ngay trên mức chính, cho chúng tôi thiết lập thanh khoản hợp lệ. Đối với mục nhập, chúng tôi đặt một thứ tự dài hạn ở đầu khu vực nhu cầu lớn, một điểm dừng thấp hơn một chút so với nó và mục tiêu lợi nhuận ở mức cao trước đó. Trong trường hợp này, chúng ta có thể thấy rằng giá đó đã từ chối một ở khu vực nhu cầu nhỏ trước khi phá vỡ nó, kiểm tra lại khu vực nhu cầu lớn, điều này kích hoạt sự gia nhập của chúng tôi, và sau đó giảm xuống để đạt được lợi nhuận của chúng tôi, một giao dịch sạch sẽ và thành công. Vì vậy, chúng ta hãy xem xét một ví dụ khác. Trong biểu đồ này, chúng ta có thể thấy rằng giá hình thành thấp hơn và thấp hơn, cho thấy rõ cấu trúc xu hướng giảm. Ngoài ra còn có nhiều cấu trúc phá định, nhưng sẽ tập trung vào cấu trúc gần đây nhất, ngay tại đây. Từ giờ nghỉ đó, chúng tôi ban đầu dẫn đến nó và vẽ khu vực cung cấp của chúng tôi. Nhìn gần hơn, chúng ta cũng có thể phát hiện ra một phá vỡ cấu trúc khác xuất phát từ một cú xuyên giá nhỏ hơn. Điều này cho phép chúng tôi vẽ một dây được hình thành từ một động thái nhỏ hơn, chúng tôi phân loại nó như một khu vực cung cấp nhỏ. Ngược lại, khu vực trên được hình thành từ một đu giá lớn hơn, khiến nó trở thành một khu vực cung cấp chính. Tại thời điểm này, chúng tôi hiện có một khu vực cung cấp nhỏ ngồi ngay dưới một khu vực cung cấp chính, cho chúng tôi thiết lập thanh khoản hợp lệ. Vì vậy, đối với mục nhập, chúng tôi đặt một thứ tự tế bào giới hạn ở dưới cùng của vùng, đặt điểm dừng lại ở phía trên một chút và nhắm mục tiêu các mức thấp trước để nhận lợi nhuận. Khi chúng ta để giá, chúng ta có thể thấy rằng nó cho thấy sự từ chối đối với khu vực cung cấp nhỏ này. Xác nhận thêm rằng mức thanh khoản mạnh mẽ, vượt qua nó đang quét thanh khoản, đạt được mục nhập của chúng tôi tại khu vực chính, và sau đó giảm xuống lợi nhuận của chúng tôi, một giao dịch sạch và có lợi nhuận khác. Và đó là một hướng dẫn về chiến lược thanh khoản đã giúp tôi kiếm được $500 mỗi ngày. Bây giờ, nếu bạn nghiêm túc về việc giao dịch chiến lược này, bạn sẽ cần một nền tảng đáng tin cậy có thể thực hiện các giao dịch này nhanh chóng và chính xác. Đó là lý do tại sao tôi hợp tác với Bluefin. Đối tác trao đổi tiền điện tử chính thức, giờ họ đang cung cấp một phần thưởng độc quyền chỉ cho người xem của tôi. Tùy thuộc vào số tiền bạn gửi dịch, bạn có thể kiếm được tới $100.000 tiền thưởng tương lai khi bạn đăng ký bằng liên kết của tôi. Trên bảng xếp hạng này, bạn sẽ thấy sự phân chia đầy đủ các phần thưởng mà bạn sẽ mở khóa bằng cách chỉ bằng cách gửi $1.000 để đạt được khối lượng giao dịch cần thiết, bạn có thể nhận được phần thưởng là $450 tiền thưởng tương lai. Bluefin là một trong những trao đổi tiền điện tử tốt nhất ngoài kia. Nó cấp các hoạt động thực hiện nhanh như chớp và được đóng gói với một loạt các cặp giao dịch. Vì vậy, nếu bạn giao dịch trên một trong những nền tảng tiền điện tử tốt nhất hiện có, hãy nhấp vào liên kết bên dưới và đăng ký với Bluefin.